Xin chào tất cả anh em nha, đã quay lại với kênh VNK. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video ngắn này, mình giải đáp thắc mắc cho một số anh em đang thắc mắc là một cái vấn đề này, đó là rec sampler gồm những nốt nào. Thì nhiều bạn chưa hình dung ra được vấn đề, tức là khi mình làm một cái sample hay còn gọi là sampler đó, thì mình sẽ rec những cái nốt nào trên bàn phím. Các bạn mà rec nhiều quá thì lại tốn dung lượng. Nếu mà đàn của các bạn dung lượng có thể là xông xênh thì các bạn không phải lo nghĩ vấn đề là rec nhiều hay rec ít. Nhưng mà đối với các bạn nào mà xài cái dòng đàn mà bộ nhớ nó bị hạn chế thì các bạn rec những cái nốt nào thì cũng là điều cân nhắc. Thì để làm sao để biết được là nốt này, cái âm sắc này rec ghi những cái nốt nào cần thiết và những nốt nào không cần thiết, thì bài viết hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn. Đó là mình làm voice sampler thì mình sẽ rec những cái nốt nào. Bây giờ mình sẽ bắt đầu luôn. Rồi bây giờ các bạn nhìn trên màn hình này, thì ở đây mình sẽ có một cái biểu đồ như thế này. Nó sẽ nói đến một vấn đề là từng một cái nhạc cụ, từng voi đó thì nó sẽ có một cái âm vực khác nhau. Ví dụ như là các bạn muốn rec volute thì các bạn xem được cái âm vực của nó, cái nhạc cụ này, cái tính chất của nhạc cụ này nó sẽ gồm những cái nốt nào, cái nốt thấp nhất và nốt cao nhất của volute này nó là ở âm vực nào. Thì các bạn nhìn đây thì nó sẽ ghi rõ ràng cho mình. Ví dụ như volute này thì nó sẽ có âm vực từ đô 4 cho đến âm vực là mi 7 nha. Thì các bạn thấy so sánh đây thì các bạn sẽ rec những cái nốt từ trong cái âm vực này đó, từ đô 4. Còn những cái từ mà những cái nốt thấp hơn đó thì các bạn không rec nữa. Thì đó là sẽ giúp cho các bạn là tiết kiệm được bộ nhớ này, và những rec những cái nốt mà không cần thiết này thì lúc này thì các bạn cần thiết rec chỉ ở trong cái khoảng này thôi. Đó, thì từ đây thì các bạn sẽ suy ra là mình sẽ rec được những cái nốt mà từ cái âm vực là đô 4 cho đến rê 7. Đó thì các bạn rec những cái âm vực chỗ này. Đó, thì từ đây các bạn suy ra là các bạn sẽ rec ở chỗ nào nhiều hơn. Thì theo kinh nghiệm của mình á, thì tức là cái quãng nào mà các bạn đánh nhiều hơn ở cái quãng đó thì các bạn sẽ rec nhiều, nó dày nốt hơn một chút. Ví dụ như ở đây, ví dụ như tiếng flute ha, mình sẽ lấy từ âm vực là đô 4, âm vực từ đô 4 ha, thì mình sẽ rec những cái nốt mà những cái nốt mà mình hay đánh nhiều hơn. Ví dụ như là ở cái quãng đô 4 đến đô 5 thì mình sẽ rec ở cái khoảng cách này nhiều hơn. Đó, thì các bạn sẽ rec dành cho những cái chỗ khoảng cách từ đô 4 đến cái âm vực đô 4 nhiều hơn, sẽ nhiều nốt hơn. Và kinh nghiệm của mình sẽ là rec một quãng khoảng 3 đến 4 nốt. Ví dụ như đây mình rec nốt đô đúng không? Đó, và sau đó mình sẽ rec nốt mi và nốt son. Đó, nốt son thì sau đó mình sẽ rec thêm một cái nốt nữa, đó là nốt la thang. Đó là cái kinh nghiệm của mình. Thì trong một quãng này mình sẽ rec dày nốt hơn, đó là gồm nốt đô, nốt mi và nốt son và nốt la thang. Đó là gồm cái 4 nốt này trong một cái quãng. Tức là ở trong một cái quãng mà các bạn hay đánh nhất thì các bạn sẽ rec những cái nốt đó. Nó và tương tự như vậy thì các bạn nhìn ở cái âm vực, ví dụ như mình sẽ nói về cái bộ dây nha. Đó là cái tiếng âm sắc violin nằm ở bộ dây. Thì các bạn nhìn đây với cái biểu đồ này thì cái âm vực mà thấp nhất của violin đó là từ nốt son 3. Đó, son ở quãng 3, và cái nốt cao nhất đó là son 7. Đó, thì ở đây thì các bạn sẽ thấy là cái âm vực của nó rất là rộng. Thì mình sẽ rec ở những cái nốt mà ví dụ như là từ son 3 đúng không? Son 3 đây. Đó, cho đến lên trên. Thì những cái nốt mà ở phía dưới này mình sẽ không có rec nó nhiều nữa, mà mình sẽ rec từ những cái nốt từ son 3 đây, hoặc là tính là son 3 ở đây. Thì mình sẽ rec từ cái nốt này lên trên phía trên. Thì mình cứ tính ra một quãng mình sẽ rec cho nó là 3 đến 4 nốt. Và mình sẽ rec ở những cái nốt mà ví dụ như là những cái nốt ở những cái quãng mà mình hay đánh nhất nha. Ví dụ các bạn sẽ hình dung ra là cái violin của các bạn đang làm thì các bạn sẽ hay đánh ở quãng nào nhiều nhất. Đó, nhưng những quãng trên thì cũng có thể là các bạn sẽ đánh, nhưng mà sẽ đánh ít hơn đúng không? Thì mình sẽ rec những cái nốt ở trên mình sẽ rec ít hơn. Ví dụ như là những nốt ở dưới mình hay đánh thì mình rec là một quãng gồm 4 nốt, nhưng mà lên trên cái quãng ở trên này đó, và lên trên những cái quãng ở cao hơn thì các bạn có thể rec chỉ còn có 3 nốt hoặc 2 nốt thôi. Thì đó, thì đây là cái tính chất của nhạc cụ mà các bạn rec như thế nào để cho nó hợp lý với cái tính chất của nhạc cụ đó. Nếu mà các bạn rec nhiều quá thì sẽ dẫn đến là cái bộ nhớ của bạn sẽ không đủ để làm sample. Nhưng mà các bạn mà rec ít quá thì khi mà các bạn đánh ở những cái nốt mà ví dụ các bạn rec mà thưa quá nha, thì các bạn đánh ở những cái chỗ mà các bạn rec cái nốt đó thì đánh nghe rất là hay, nhưng mà các bạn càng đi lên trên hoặc đi xa thì sẽ mất cái tính chất của nhạc cụ đi. Tại vì khi mà tính chất của nhạc cụ đó thì khi các bạn đánh cái nốt đó mà các bạn càng lên trên thì cái tempo của cái nốt đó, cái lớp vòng lặp lại của nốt đó nó sẽ càng lặp lại nhanh hơn, thì sẽ dẫn đến là lặp lại nhanh hơn thì sẽ mất cái tính chất của cái nhạc cụ đó, nó mất cái chế độ rung tự nhiên đi của nó đi. Cho nên là các bạn cần phải lưu ý là làm sao cái sampler của các bạn rec tùy từng những cái âm vực của những cái âm sắc mà các bạn làm sample làm sao cho nó hợp lý. Cũng có một số âm sắc chỉ cần rep một nốt thôi, ví dụ như âm sắc hit đó, các bạn chỉ đánh một nốt thôi,
là các bạn có thể là dùng cho nguyên một cái voi hit đó rồi, là chỉ cần một nốt thôi đó, tiết kiệm dung lượng, không cần phải rác nhiều. Thì đây là cái chia sẻ một chút về kinh nghiệm của mình về rác sampler trên cái âm sắc nào đó mà các bạn muốn rác. Một số các bạn thắc mắc về vấn đề là rác sampler là rác những cái nốt nào cần thiết đó, thì các bạn có thể là lấy cái hình ảnh này và các bạn so sánh và đối chiếu những cái âm vực của những tùy từng nhạc cụ mà các bạn cần rác. Vậy là bài viết hướng dẫn của mình kết thúc tại đây. Thì có một số anh em nếu mà thắc mắc gì nữa thì anh em có thể là để comment ở phía dưới đó, và mình sẽ trả lời bằng video, và mình sẽ làm những clip này cho anh em để anh em có thể là dễ hình dung nhất và dễ hiểu nhất. Nếu mà anh em thấy clip này hay thì anh em có thể là nhấn subscribe và nhấn chuông để không bỏ lỡ những clip tiếp theo hướng dẫn của mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em.